we are not as accommodating. Cái đại thừa chúng ta tu thì không có chúng tôi cảm thấy cần phục vụ cho bạn ngã cái việc. We don't feel we need to help your ego becomes any stronger. And there's a big echo here. Is there any reason why? All right. Any questions? So, and the physical space we live in, và cái thế giới mà vật chất chúng ta ở đó is called desire realm, mà nó gọi là cái cõi dục giới, where everyone is full of desires, and the existence here it revolves around fulfilling our desires. Cái dục giới là cái chỗ mà ai cũng đầy tham dục hết á, và cuộc đời chúng ta đó là phải chạy theo cái dục vọng. That's the reality of desire realm. Sự thật trong cái cõi dục giới là như vậy. Okay. It is expected for us to chase after our desires. So please stop criticizing others for doing that. Tại vì cái chỗ mình ở là cái chỗ để mà chạy theo cái dục vọng của mình. Thành cái vị ngừng chỉ trích người khác, nói tại sao cái vị tham lam như vậy. We're supposed to be greedy. Okay, that's part of being normal. Người bình thường phải như vậy. All right? Yes. So some of us like to listen to Maya and Dharma talk. Is this a part of the ego that likes it because of the affinity? Yeah, the reason you listen to Mahayana because it jives with your self-nature. Có người hỏi là tại sao có người thích nghe Pháp Đại Thừa. Thích nghe Pháp Đại Thừa, lý do chính quan trọng nhất mà quý vị không có hiểu, không bất ngờ được á, quý vị không thể ngờ được á, là tại vì cái bản tính của quý vị, cái Phật tính của quý vị đó, nó nghe nó thích. Okay, it's the primary reason why you enjoy listening to the Mahayana talks and Dharma and so forth is because it appeals to your Buddha nature. It's something rings true to you, something deep inside of you agrees with it. Tại vì cái vị nghe đó, cái tâm thần thức của cái vị nó cảm thấy nó đồng ý, nó cảm thấy nó có lý. It makes sense to you. Okay? And you think, actually, most of you think it's like, it's my appeals, my intellect. Thực ra, đại sao quý vị nghe cái pháp tưởng đó là óc quý vị nó đồng ý. Thực ra không phải, no, it's not so. It's not your brains at all. It is your Buddha nature, your instinct, if you will. Quý vị nghe mà tự nhiên thích thú mà có lý đố quý vị là tại vì không phải vì cái óc quý vị nó đồng ý đâu. Thiệt ra là cái linh tính quý vị nó đồng ý. If you will allow me this it's your instinct. It appeals your instinct. Tại vì nó cái linh tính quý vị nó cảm thấy nó có lý. Okay, you cannot simply put a finger on it. Quý vị không thể nói là tôi thích là tại vì you can say I like it because it makes sense. The whole thing makes sense to me. Nhiều người nói tôi nghe càng ngày càng nghe nó càng có lý. Tại vì từ đầu chí cuối nó rất là chặt chẽ. You listen to Mahayana teachings from beginning. Okay, it feels right. Lúc đầu nghe nó có lý. And then in the middle section, you listen towards the middle section, it still makes sense to you. Và lúc quý vị nghe phần giữa, quý vị cũng thấy có lý. Then you hear the end of it, it still makes sense to you. Nghe phần sau cũng có lý. And you see how beginning, middle and end actually are meshed together. Sao quý vị thấy đó, đầu với đuôi đó, nó chỉ là một thôi. Nó hay như vậy đó. Mahayana is very, very fascinating to your intellect in a way because it is so consistent
from beginning to end. Tại cái đại thừa mình đó, là cái những lời dạy đại thừa nó có lý từ đầu chí cuối luôn. Okay, but that's the slow part. That's your intellect who's trying to assert itself. Cái đó thì là cái lý trí của quý vị thôi. But the real reason why it appeals to you, lý do quý vị thích nghe đại thừa, it's because your instinct feels good about it. Tại vì cái linh tính quý vị nó cảm thấy có lý. It makes sense. It appeals your instinct. Nó có lý cho cái linh tính của quý vị. And your instinct says, wow, it feels good to listen to it. Nghe cái linh tính quý vị nó cảm thấy có cái thú vị ở trong đó. There's a pleasure that your instinct experiences that you cannot put your fingers on, mà quý vị không thể nào mô tả được tại sao mình có cái thú vị ở trong đó. It's very very gentle, very subtle. Nó rất là nhẹ nhàng, nó rất là cảm thấy rất là vi tế. Yes or no? Đồng ý là không đồng ý? Yeah, that's what is the other people call it. Sometimes called the Dharma bliss. You listen, you experience bliss from simply listening to the Dharma, or the pháp hỷ. So the Buddhist formal training, they call it Dharma bliss. Đó là chánh tông Phật giáo dạy, cái giáo thừa nó dạy như vậy. Đó là quý vị cảm có được cái hỷ lạc khi mà nghe pháp. Okay. Similarly, if you are a devout Hinayana Theravada follower, chẳng hạn quý vị là người theo cái tông chỉ bên Nguyên Thủy. Okay. You also experience Dharma bliss. Quý vị vẫn cảm thấy được cái pháp hỷ này, okay? And because it appeals to your Buddha nature, nó vẫn khiến cái Phật tính quý vị nó thích thú, okay? Similarly, if you listen to the good words from a preacher, from a reverend, hoặc quý vị tương tự như vậy, quý vị tới nhà thờ mà nghe pháp, nghe những cái lời nói hay, okay, những cái lời thầy thánh chỉ, okay, lời Chúa Đức Chúa dạy. It also feels good because it appeals your Buddha nature as well. Nó cũng cảm thấy sung sướng tại vì cái Phật tính của vị nó cũng thích nữa. Yes. It doesn't quite work for everyone. Some of our instincts are anti-Christian. Có người nói là tôi nghe cái lời thánh, lời Đức Chúa Trời dạy mà không bao giờ cảm thấy sung sướng gì hết đó. Thầy nói tại vì đâu phải ai cũng có được cái nhạy về cái lời Đức Chúa Trời dạy. Yes sir. Con học đó, con lấy cái lớp triết học Tây phương bắt buộc cho cái lớp học thấy khó chịu này, cái giả theo cái thế gian pháp thấy nghe rất là khó chịu, mà tại bài học phải theo thôi. Yeah. So he took a class in Western philosophy as part of his prerequisite for graduation. It didn't feel right. Lấy cái lớp mà là triết học Tây phương đó, quý vị biết triết học Tây phương là những cái lời tầm bậy. The Western philosophy, unfortunately, is misguided. There's no other way to describe it. It's all intellectual garbage. Cái triết lý người Tây phương nó toàn là dùng cái lý trí mà tưởng tượng chuyện tầm bậy không. They use their intellect to imagine things, okay, to make conjectures. That's why it's all nonsense. I have yet to see, especially the newer philosophers, modern philosophy
is all garbage. I have yet to see anything that makes sense. Cá nhân thầy thấy cái triết lý mà đời nay đó, nó toàn là tầm bậy. You go back to Socrates and Plato and so forth, there's some depth there. Nếu quý vị về đường những cái triết gia mà đời xưa đó, họ có cái chiều sâu của họ. Because they deal with life. Whereas now the modern philosophy teachers are dealing with intellect garbage. Their own intellect is basically garbage. Ngược là cái triết lý gia thời nay đó, họ chỉ dùng cái lý trí của họ để mà suy luận chuyện ra thôi. Thành ra vì vậy cái triết lý mà thời đại này đó, nó toàn là rác rưởi không. I wouldn't advise you to if you want to take philosophy, take the old philosophers. But I wouldn't advise you to waste your time learning about modern philosophy. It's a total waste of time, in my humble opinion. And Master Xianjie spent 3 years of his life earning his master's degree in UC Irvine in philosophy, yes? And you agree with me, it's all garbage, intellectual garbage. It's all nonsense. Whatever you presented to me, you know, they have their own intellectual rationalizing. It's all garbage. It's just pedantry. They use words to express their stupidity, your stupid ego. Thành ra thầy nói, thì thẳng đó là cá nhân thầy suy nghĩ như vậy thôi. Cái triết lý, triết lý người Tây phương đó, nó bây giờ thời này nó tự ngã, nó tự cao á. They're too full of themselves. See, Socrates and Plato and those people back then, they have a sense of humility. They have a sense of service, the sense of goodness. Đời xưa đó, mấy cái triết lý gia đó, như ông Socrates, ông Plato này nọ, Plato này nọ, not Plato. Có một cái tinh thần khiêm tốn, có một cái tinh thần tìm cái sự thật. Okay, we're seeking some kind of truth. Okay, whereas now it's all intellectual garbage. Bữa này chỉ là toàn là tưởng tượng không. Okay, and so one guy makes an intellectual conjecture, the other guys agree with that, and they build on top of it. That's why it gets more and more confusing. The way these professors are wasting their lives, phí cuộc đời của mình. I don't encourage people to learn Western philosophy anymore. Thầy nghĩ là đi học triết lý là một tổ phí cuộc đời của mình. Total waste of time. Okay, so now, you know, some people say, I listen to the Christian teaching, it doesn't appeal to me. Tôi nghe cái lời giảng của bên Cơ đốc giáo, tôi không thích. If you say that, you probably look closely in your own heart. You see that if you listen, because you haven't done enough of that, you listen to the Hinayana teachings, it doesn't turn you on either. Đối với người này thầy nói, nếu như mà cô nghĩ cho kỹ lại cho cô ấy, tại vì cô chưa có cơ hội nghe cái bên Nguyên Thị nó giảng. Thiệt ra là quý vị mà cô này mà nghe cái Nguyên Thị giảng, cô cũng không thích gì đâu. You find that it's too shallow. Nó có gì nó nông cạn. It's a little bit shallow. That's why it doesn't appeal to you. The reason Mahayana appeals to you because it appeals to the depth of your Buddha nature. You appreciate the depth. Okay. Lý do mà cái vị thích Đại Thừa, cái tâm cái vị thích Đại Thừa, tại vì cái vị cảm thấy cái chiều sâu trong đó mà cái Phật tính cái vị nó thích. Okay, it appeals, the depth is appealing to you. Cái chiều sâu là khiến cái vị thích thú. All right? And when your instinct appreciates it, mà khi cái bản tính cái vị, cái linh tính cái vị đó thích,
That is called Dharma bliss. Cái đó gọi là pháp hỷ đó thưa quý vị. That is Dharma bliss right there. You don't need to meditate. Quý vị không cần phải thiền. Có được cái pháp hỷ ngay lập tức. It feels good when you listen to the Dharma. Nghe cái pháp nó có cảm thấy thích thú. And it's not the same with everyone. Không phải ai nói cũng vậy đâu. Okay? Ví dụ, for example, okay, if you listen to accurately translated sutra, okay,อย่างquý vị nghe một cái bài kinh, bài giảng dịch ra rất là chính xác. The reason I say well translated is because there's many translations out there that are very, very poorly done. Nói rõ ràng như vậy tại vì có nhiều bản dịch nó rất là tệ, tồi tệ dễ sợ. For example, you can ví dụ you can throw away, you Vietnamese can throw away all the young monks translation, especially with those who have a PhD. Chẳng như những người Việt Nam đó, okay, tôi đọc những bài dịch đó, có những ông sư, bà cô mà có cái nhất là có cái thời đại còn trẻ đó, mấy thư số, tại vì there is a tendency now for the young monks, whether it's Vietnamese or Chinese or Korean and so forth. Thì có cái phong trào, có những người sư đó, Việt Nam, người sư Tàu, người sư Đại Hàn, or Japanese for that matter, or Sri Lankan for that matter, hoặc là Tích Lan, or Myanmar for that matter, hoặc là Miến Điện. Okay, they somehow were taught that they're supposed to go get a PhD in Buddhology or Buddhism or something. Họ bỗng như họ có người nói khuyên họ là đi học cái bằng tiến sĩ Phật giáo ra đó. Okay, that's how you help Buddhism. Như vậy cái vị giúp cái Phật giáo. I happen to violently disagree with that. Cá nhân thầy thì không đồng ý chuyện đó. Okay, and that's why all these people, once they have a degree in Buddhology or PhD or something from the great schools, they start translating. It's all junk. Thì những bản dịch họ sau khi họ ra cái bằng rồi họ dịch ra đó, nó toàn là dịch tầm bậy không. It's all junk. There's no other way to describe it. Okay, nó hoàn toàn là rác rưởi ở trong. Nó dễ sợ như vậy. That's how scary it is. Okay, this is why Buddhism is on a decline across all the continents. Vì vậy cái Phật giáo mình, especially in China, okay, Phật giáo mình, Đại thừa mình, Phật giáo và chính tông, chánh tông đó, nó càng ngày nó càng biến mất là tại vì cái sự phá hoại từ bên trong, because the destruction comes from these monks and nuns. Okay, so you read those translations, and somehow when you read it, there's some kind of internal conflict when you read it. Cái lúc quý vị đọc những bản dịch đó, cái vị bỗng cảm thấy cái tâm nó khó chịu lắm, đọc nó khó chịu dễ sợ lắm. Okay, you could be reading Earth Store Sutra in Vietnamese or English, okay, from these degree holders. Quý vị đọc những bản dịch đó, có những cái người mà chẳng hạn người tiếng Việt hoặc là tiếng Tàu hoặc là tiếng Anh, có những cái người mà có cái bằng tiến sĩ đó, nó cái tâm kỳ nó khó, nó choáng ở trong. There's something missing in there in those translations. Do you know that the original Chinese translation was arrived at by done by sages? Quý vị biết cái bản dịch chính mà từ tiếng Phạn đến tiếng Tàu, the translation from Sanskrit into Chinese was originally made by Buddhist sages. Thì bản dịch mà từ tiếng Phạn đến tiếng Tàu đó, nguyên văn từ tiếng Phạn đến tiếng Tàu đó, nó được
làm bởi những cái vị thánh nhân. They came to our world in order to translate the sutras. Họ tới đây họ phải làm cái phiên dịch đó. That is why the Chinese Tripitaka, the original Chinese Tripitaka is the best translation. Bởi vậy cái tam tạng của tiếng Tàu nó rất là chính xác. And then on top of it, they added their own. There's so many Chinese bodhisattvas. They added their own teachings. Rồi sau đó bên Tàu đó, người Tàu đó, có nhiều Bồ Tát xuất hiện làm người Tàu. You see, bodhisattva can appear anywhere. They don't need. They can become Sri Lankan. They can become Cambodian. Bồ Tát có thể xuất hiện trong làm nước Campuchia, nước Miến Điện. Okay, they don't need. Bodhisattva are not stuck like you. Họ không có kẹt như cái vị đó. You think that, for example, Chiêu Trao people the best. Cái vị nghĩ người Bồ Tát chắc chắn phải có Tiều Châu những cách nào mà thấp hơn như vậy được, right? Some of you think, I gotta be Brazilian. I mean Portuguese. Có những nghĩ là Bồ Tát chắc chắn phải xuất thế trong cái nước Bồ Đào Nha rồi, không cách nào mà ít hơn được hết. Okay? Because you're biased. The Bodhisattva, they come and go as they please. Bồ Tát nó đi loạn sang ngồi, they are all over. They go to Korea and they teach a few people. Say, okay, that's enough. They're too stupid. They're too attached to money and Samsung. Nói về Bồ Tát hiền ra người làm đà hàng, nó dạy một vài đứa mới dạy được rồi. Thôi chán bỏ đi. Tại sao? Tại nó tham tiền, nó tham đồ Samsung quá. Okay. You can understand. Yeah. They go to Japan. They go to Japan and they say, "Oh my God, they're so dense. They're crazy. They kill each other." Rồi ngày qua bên Nhật Bản thế, trời tụi sao nó khùng dữ, nó giết nhau chí chóe. The Japanese kill each other in history. Cái viết cái lịch sử người Nhật Bản nó ác vậy, sao giết nhau. You know how the samurais chop down the peasants like they have the right to. Cái lịch sử người Nhật Bản quý vị biết không? Mấy ông samurai đó cầm cái kiếm đó, chặt cái người nông dân như là chặt cây vậy đó, nhưng mình có quyền chặt. They kill people because they feel it's okay to kill them. It's wrong. Cái đó nó hoàn toàn đi ngược lại. It's against Buddhism. Basis of Buddhism. Cái Phật giáo mình cái đó là kỳ dễ sợ. You don't kill people, folks. You cannot kill people. Tại sao mình giết được? Why can't you kill people? In particular, do not kill the fetuses. Nhất là đừng giết mấy cái bào thai. Please don't. It's a tragic mistake. Cái đó là cái sự tai hại dễ sợ lắm. Why is it such a tragic mistake to kill someone? Tại sao giết một người đó cái đó tai hại như vậy? Ai biết không? Anyone? And the Japanese, they kill left and right. Người Nhật Bản đi xưa cái lịch sử họ là giết như ngoé vậy đó. Only in Japanese history. Yes, Korean too, at some stages. You look at yourself as a samurai, Korean samurais, and you kill people as well. That's wrong. Cái đó trật lịch sử. You see that bloody history is very difficult to cultivate. Cái lịch sử mà nó máu, nó chảy máu nhiều như vậy, khó tu dễ sợ. Very difficult to cultivate. Yes. Why is it? Why don't you want to kill people? Yes. Because the ghosts will come for you. They come for you. Because. Are you ready? Is the tea new? Yeah, no, the tea is fine. The tea is great. Yeah. It's new? Yeah, it's new. Because. Tại sao mình giết? Because it is one of the most difficult debts to resolve. Tại cái nợ máu đó là cái nợ đó nó khó giải quyết dễ sợ. Nó khó dễ sợ. It is so difficult to resolve.
nó khó dễ sợ luôn. It's not that easy to resolve it. Khó mà giải quyết dễ sợ. Why is that? Tại sao như vậy? Can you give me a proof? Có chứng minh không? Có bằng cớ không? You pay attention. You pay attention to history. Nhìn cái lịch sử con người dễ sợ lắm. Okay? The civilizations that are bloody have a very, very hard time cultivating. Cái lịch sử những cái chỗ mà nó chảy máu nhiều lắm, nó khó tu dễ sợ lắm. Why is that? It started with it's illustrated by the story of Shakyamuni Buddha. Cái đó là cái bằng cớ qua cái cuộc đời của cái ngài Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. A long time ago, more than 3 Asamkhya Kalpas ago, okay, more like 10 Asamkhya Kalpas ago. Có thể khoảng chừng 10 cái A Tăng kỳ kiếp lúc trước. A Tăng kỳ kiếp là cái vị đếm được. Asamkhya meaning you can't count. One you can't count, and then 3 of them is that is even much longer, and then 10 is even longer and longer. Okay, một A Tăng kỳ kiếp là đếm không nổi nữa, đếm xong còn được nói 3. Okay, đằng nữa mình nói 10. More likely happened 10 Asamkhya Kalpas ago. The Buddha, Shakyamuni Buddha, was inherited his parents, his father's fortune with his younger brother. Hồi trước Đức Phật là làm hưởng gia tài của ông cha mình giàu dễ sợ. His father is wealthy, so rich, and Shakyamuni Buddha is very, very blessed. Hồi đó Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là có phước dễ sợ lắm, không làm gì hết, didn't do anything, so inherited his father's wealth, hưởng gia tài của ông cha với người em trai, split in half, chia đôi ra. Okay, and the younger brother died. Rồi người em trai chết yểu. So before he died, he says, brother, please take care of my son. Okay, trước khi mà chết, người em trai nhắn lại, anh lo thằng con của em giùm. So the Buddha, Shakyamuni Buddha said, absolutely. He's your son and he's my bloodline as well, so I would take care of him. Đức Phật hứa rối rít nó là anh sẽ lo cho thằng cháu, em đừng có lo, cứ chết đi, just die, don't worry about it, em cứ lo mà đi ra đi. So after so his nephew is about a teenager. Cái thằng cháu mình có khoảng chừng 10 tuổi. It's about the same height as Joseph there. Chắc cao khoảng thằng này. It's amazing how tall he is nowadays. I still remember him going up to his height of his pants. So it's just like a few years ago. Cách đây vài năm nó cao khoảng bằng cái quần nó thôi. So teenager, so he says, hey nephew, I show you my favorite place where you, your father and me used to hang out. Thì con bác đó, Thích Ca Mâu Ni mới nói, bây giờ ta dẫn mày đi coi cái chỗ mà cha mày với tao chưa mua tới để chơi. So they climb up a cliff, lên cái núi đó. Okay, he says, this is where we hang out. See how beautiful the scenery is. Tới cái lên núi đó, nó còn thấy đẹp dễ sợ, cháu thấy đẹp dễ sợ. So the son yelled, oh, thank you so much for giving me these stories about my late father. Thằng cháu nó mừng, sao cảm ơn bác đã dẫn con tới cái chỗ đặc biệt mà cha con thích. And Shakyamuni said, oh yeah, no problem, and push him off the cliff. Thích Ca Mâu Ni mới đẩy thằng cháu mình rớt xuống vực thẳm, nó chết như cái ngủm của tỏi. He died, he crashed, and his body splattered all over
all over the rocks. Nó rớt xuống cái sân xương với thịt nó nát bầm hết. Okay. And because of that, the nephew went after Shakyamuni Buddha, lifetime after lifetime. Vì như vậy đó, cái thằng cháu đó nó đòi cái nợ máu nó đời đời kiếp kiếp. And because the boy is intent upon killing Shakyamuni Buddha, mỗi lần thằng cháu mà gặp Thích Ca Mâu Ni là nhất định tới giết rồi đã, không nói năng gì đó. He wants to kill it. Gặp là thấy giết, đòi là giết, thấy mặt là đòi giết. One first sight of Shakyamuni Buddha, the nephew would try to kill him. And the nephew's name is Devadatta. Cái cháu tên là Devadatta. And the Buddha's arch enemy. Đó là cái kẻ thù công đội trời chung của Thích Ca Mâu Ni Phật. Nghe sao không? Okay. Never let go. And of course, because Devadatta kept on going at the Buddha, tại vì Đức Phật, cái ông Devadatta cái rượt Đức Phật còn đòi giết hỏi. Many lifetimes later, the Buddha killed him as well. Rồi sau này Đức Phật giết Devadatta. Okay. So the blood debt got bigger and bigger. Thành cái nợ máu càng ngày nó càng lớn. So that is why killing someone is the first thing that a Buddhist disciple learns not to do. Là cái vị biết người Phật tử cái giới đầu tiên là giới không được sát sanh, không được giết người ta. You cannot kill others. Okay? All right? So you see, this, like a small country like Japan, and you kill, there's so much killing, and nowadays you see the result of those killing offenses. Nước nhỏ, nước Nhật, mà giết nhau chí chóe như vậy, quý vị biết cái thời đại văn minh thấy rõ ràng đó, nó vẫn trả nợ nhau. They still are resolving that blood debts. Now they're killing each other within the corporations. Quý vị biết không? Người Nhật đó, đang giết nhau trong cái hãng đó. Thấy sao? Giết nhau. They overwork, they work themselves to death. Nó làm việc cái tới khi nó chết luôn. Okay. They are under so much pressure from the boss that they kill themselves. Ông chủ của mình đó, để áp lực lớn đến độ một cái người nhân viên tự tử luôn, chịu không nổi. Yes. Accidental death is not as bad, but you still have a blood debt, but it's not as it can be more easily resolved. Mình giết mà không cố ý đó thì nó còn gỡ được. But if you intentionally kill someone, it is extremely difficult to undo. Mà cái vì mà cố ý giết người ta đó, nó khó mà gỡ dễ sợ. It's so difficult. It's extremely difficult to undo. Nó khó gỡ dễ sợ. Okay? Unless you subscribe to the Pure Land Dharma door. Trừ phi cái vị mà tin vào cái pháp tịnh độ mới gỡ được. That is what Shakyamuni Buddha himself didn't have available to him when he became a Buddha. Ngài Phật Thích Ca Mâu Ni lúc mà thành Phật không có được cái pháp tịnh độ, thành ra Devadatta nó rượt hoài. So Devadatta kept going after him all these lifetimes. Okay. All right. Where are we? Nói về cái gì? So so not only does your instinct like it, ta nói cái vị biết á, là cái lý do mà cái vị nghe mà thích á, you listen to Dharma, you enjoy it because your instinct, it appeals to your instinct. Tại vì cái linh tính của vị nó thích. That's number one.
It's also another reason. Cái lý do thứ nhì nữa. Number two reason, you heard it before. Quý vị nghe rồi. Okay? You heard it before more than once. Nhất cái pháp, especially our brand of Mahayana, it's not possible for you to be sitting here night after night and listen to it. Quý vị biết không? Cái pháp Đại Thừa mình có ở đây đó, quý vị mà đêm mà tới nghe được là tại quý vị đã từng nghe rồi. Không thể nào lần đầu tiên. It's not possible it's the first time. It takes a lot of blessings to be able to listen to it. Quý vị cần có rất nhiều phước mới nghe được. Even those that sleep in the Dharma talk? Yeah, even though you sleep in a Dharma talk. Ngủ gật cũng nghe được. Okay. All right. Where are we? I got lost. Okay. Yeah, you don't want to commit the killing offense. It's a big no-no. But how can you slow the killing karma? How can you resolve the killing karma? Làm sao giải quyết được cái sát sanh? In this day, this Dharma ending age, the best way is send them to Pure Land. Tốt nhất là gửi nó đi Tây Phương Cực Lạc. All right? Because it's very severe. Once, if it's a killing, someone who killed before, and you came, and they came to make a claim on you, they want to end your life. No two ways about it. Mình nợ cái nợ máu này mà nó tới nó đòi, có nghĩa nó đòi giết mình. Mình phải giải quyết. You don't resolve it, it keep on coming at you. Now it found you, keep on coming. Một khi mà nó thấy cái gì rồi đó, là nó rượt theo cái gì hoài. They live a lot longer than you. Nó sống lâu hơn mình lắm. That's a problem. You may change your body, it keep on coming after you. Yeah, như let's say I had a funny picture that someone showed me of a dog who is depressed. Okay, thì đứa coi cái hình cho thầy coi thầy coi cái hình con chó mà nó chán đời. Can you imagine a depressed dog? Have you seen one? It buries itself in the corner. Nó tới nó góc, nó đứng góc. And he looks into the wall. Okay, and crouches, looks into the wall. Nó khom lại, nó nhìn vào cái tường thôi. That's not a normal dog, right? Đừng có con chó nào như vậy. Anyone seen any dog like that? My dog was like that. Right? Yeah, they're depressed too. Yeah, they're so depressed with maltreatment and so forth, and beating and malnutrition and so forth, hunger and so forth. Yeah. So you see this dog here who's depressed. You can tell right away. It's so clear. Cái hình nó rõ ràng. Con chó nó chán đời. Okay, nó co ro rút. It doesn't look at anything. It doesn't look at anyone. It's just so miserable. Nó thấy nó khổ sở vậy sao đó. That's a clear indication that he's depressed. Depressed people are miserable. Ai mà bị mình chán đời đó là chán chường dễ sợ lắm. Chán chường, thấy cuộc sống nó không có ý gì hết. Life has no pleasure, no meaning at all. No pleasure whatsoever. It's so much pain. Nó đau đớn dễ sợ lắm. Khổ dễ sợ lắm. Okay? So the reason I say that is because let's say that depression. You have depression, then they meant to make you kill yourself. Thầy nói tại vì những cái người bị tâm bệnh như bệnh chán đời đó, thì cái con ma chán đời nó khiến cái vị chán chường là tự tử. So the depression goes, make you feel so bad that they convince you to end it so that you stop this suffering. Cái vị nó giết cái vị để nó ngừng lại cái đau đớn này.
Yes, anyone have that thought before of killing yourself to end all this pain? Ai có cái tư tưởng đó chưa? Là cuộc sống thấy nó khổ sở quá, thành mình tự tử đi cho nó ngừng cái khổ này. Stop this pain. Yes. I know I'm talking about. I had such thoughts. Để có những cái tư tưởng như vậy rồi. Yeah. Yeah. Okay. And let's say you carry it out, you kill yourself, you have cái vị tự thử. Okay. And because of that, you fall and become a dog. And sau cái vị tự tử như vậy, cái tâm nó tối tăm. Your mind is fogged. That's why you fall. When you kill yourself like that, you fall. Mình tự tử như vậy là mình say đọa. Now you fall into a dog. You think you probably end up a depressed dog because he's not done with you yet. Là mình đọa xuống, tại lúc cái tâm mình nó tối tăm nhưng mình sẽ đọa. Mà đọa là con chó chẳng hạn, thì con chó đó, cái con ma nó tới nó dí tiếp. My point is that the depression goes. It's may not be done with you yet. It makes you a depressed dog. That's why it's very difficult to resolve. Nó cái nợ máu này khó giải quyết dễ sợ. Thì có yêu đời thì cho nó đẻ con đi. Vậy. He said, what about the happy dogs? I say, happy dogs, give him many wives. Turn him to Mormon. Make baby. All right? Yeah, cool. It's so fascinating, these things. Okay, so the desire realm is where we chase after desire. But however, we are populated by people from the form realms. Thì ra cái dục giới này có rất nhiều từ cái cõi mấy cái thế giới khác, cái tam giới, tam thế khác nó tới. In particular, many of them are from the form realm. Có nhiều người từ cái sắc giới tới. Okay, these people are superior beings. Những cái người này là cái người giỏi hơn mình. Okay, because they have concentration, thì họ có cái định lực. We talked about first dhyana and second dhyana already. Mình nói về cái sơ thiền với nhị thiền. Okay, the one group that is you see that as usually exerting, coming across as having leadership qualities. Có cái nhóm mà quý vị biết không, họ có cái tài lãnh đạo, cái khả năng lãnh đạo. Usually those guys are third dhyana. Những cái người đó thường là tam thiền. Third dhyana. Okay, third dhyana, in third dhyana, the people in third dhyana have this ability. Cái người có tam thiền nó có khả năng này. They feel very good about themselves. Họ cảm thấy rất là khoái lạc. They content. Họ có cái sự khoái lạc ở trong đó. Okay, and they're able to give that contentment to others. Cái người tam thiền đặc biệt ở chỗ có cái khả năng khiến người khác cũng có thể sung sướng như mình. That is why they have followers. Vậy họ có nhiều người đi theo họ. See, the first and second dhyana don't have that ability. Sơ thiền, nhị thiền không có khả năng làm gì cũng được. Người tam thiền, the third dhyana, they feel good. Third dhyana, the people with third dhyana are considered having feel the best. They feel very good about this world. Cái thế gian này họ cảm thấy rất là sung sướng.
rất là thoải mái. Okay, and they feel good about it. That's why whoever followed them, whoever believe in them, là những cái người mà theo họ, they're able to share this good feeling with their followers. Họ khiến những người theo họ cảm thấy sung sướng. Okay, and that is why they have a lot of followers. Tại người ta theo họ nhiều. That's why they are leaders, they are teachers. Thành nhóm đại đa số những người này hoặc là người có lãnh đạo. Okay, they're presidents, they're senators. Okay, very few are professors. Ví dụ ít người mà làm giáo sư, because professors don't have followers. Giáo sư đâu có người theo đâu. Professor, they chase students away. Giáo sư phải đuổi học trò đi, right? Correct? They don't need followers. Đâu cần theo. It's all intellect here. Đâu cần theo người theo đâu. They're too stupid for you. Any học trò nó dốt quá theo làm gì? Whereas these third dhyanas, they really feel good. That's why they can share it with others. Họ có cái sức rồi. Thành ra khi mà họ sung sướng như vậy, họ chia sẻ với người khác được. That's what makes third dhyana is very special in our world. Cái nhóm thế gian chúng ta đó, những người tam thiền đó, được nhiều người theo. So you see them as monks, hoặc là ông sư. Most of the Vietnamese monks are third dhyanas. Mấy cái sư mà người Việt Nam mà thầy với cô toàn là tam thiền không. Life after lifetime. Đời kiếp làm tam thiền thôi. Why is that? Because they feel good about what they do and they're very attached to the followers. Thành cái tuổi đó nó cảm thấy rất sung sướng về cái cuộc sống của họ và họ rất là chấp trước người theo của họ. Many monks, many of them are in like in the king or queen or general. Họ làm tướng, họ làm tổng thống, họ làm vua. Okay? Because they can give it to the followers. Cái sung sướng này. For example, the guy who did Spirit Rock, cái ông gì mà up north, cái ông mà nhóm thiền trên tiểu thừa bên, he used to be he's a Caucasian psychoanalyst or something, psychotherapist or something. He went to Thailand and learned under one of those Thai monks. Qua bên Thái Lan xuất gia làm thầy tu, học xong hoàn tục lại về đây học về cái bằng tâm lý học này nọ. So he did form a group called Spirit Rock. Nhỏ học thành tạo cái nhóm rất là thành công tên là Spirit Rock up there. Hẳn sự knows about him because they come and use his place as well, and used to at least. So he's third dhyana, cái ông là tam thiền, and he has a huge following, có khoảng mấy trăm người đi theo. Most of them are professionals. Nó toàn là tâm lý học bác sĩ này nọ không. Why is that? Because he sits there and he meditates, ngồi trong thiền, and okay, I give you my good feelings. Cái thằng tam thiền nó làm vậy được. Third dhyanas can do that. I give you my good feelings. Okay? I tell you that because even if you do that in third dhyana, you do that, people eventually will become numb to that and they ask for more. Cái khổ là nó quý vị cho tụi nó sướng thì nó càng ngày nó quen rồi, quen đà nó đòi sướng hơn nữa. Okay, so you have to keep improving. Quý vị phải tiếp tục tiến bộ. Okay, but this guy doesn't know that. That's why he's stuck at third. Because the appeal is not only third dhyana, but the appeal is intellectual. Now we have a group of people who get together and socialize and so forth. So they're creating attachments instead of detachments. Nói cái biết có những cái người làm như vậy có thành công, để đều họ tạo cái sự chấp trước chứ họ sự không giúp người ta. That's not what we do. Okay?
thì nó tới đó thôi, nó kẹt cứng chỗ thôi, nó kẹt cứng. The problem with third dhyana is that they get stuck there. It's very easy to get stuck. Nó dễ kẹt vậy sao? You feel good about yourself, which is could be fatal. Mình cảm thấy mình tự mãn là cái rất là nguy hiểm. This kind of good feeling you give to yourself. No one can give it to you. Cái tự mãn từ mình cho lấy, không cần ai cho hết đó. Xong mình cho người khác. Once you get the third dhyana, you can share that. You can give it to others. And so that's why the monks who go out and found their own temples, thành những cái người sư đó, thầy cô đó, monks and nuns who found their own temples are usually at least third. Thường họ tới 8 thiền. Because they can give that good feeling to the followers. Muốn ta cúng dường phải cho tới cái cảm giác sướng. They recite, for example, you recite sutras with them and you say, okay, feel good reciting. Tụng kinh chung với nhau, cho nó cái cảm giác sướng như vậy. Ngồi thiền với nhau, you meditate together, you give that. Okay? That's why thành ra học đệ Phật tử nó kính phục. So that's why the Buddhist disciples, wow, it's special. I only feel this good when I come here. Tới đây tôi mới thấy cảm giác sướng như vậy thôi. Alright? Thành như vậy, thầy trò kẹt với nhau. So students and teachers and pupils are stuck together. Nó chạy theo cảm giác sướng. They chase after this good feeling. Yeah. Con thấy năm 81, 82 gì đó, con có dự cái thầy giảng ở chùa Xá Lợi mà giảng về cái đề kinh Quan Nghiêm, tại sao đi kinh Quan Nghiêm. Thì có một anh cư sĩ đó ngồi hàng ba, ảnh ngồi chiếc già, có vẻ chuyên nghiệp lắm. Thì có một ông già đi ngang, ông già để râu tóc già đi ngang, bắt ấn quấn tùm lum trên đầu anh này á. Như vậy có sao? Kể chuyện người ta kể rồi chuyện của mình đâu. Để đánh ông kia hả? Không phải kể chuyện rồi bu thì không cần biết, kệ người ta. Whatever happens at all the temples, none of my business. I'm just explaining this from a Dharma perspective. Thầy nói về cái pháp thôi chứ thầy không cần biết cái chuyện chùa người ta làm gì, kệ người ta. Yes. So is that considered as the worldly meditation? Yeah, it's worldly meditation because meditation is supposed to free you, not entrap you. Okay, this kind of meditation creates attachment. Cái này cái loại thiền mà nó tạo cái sự chấp trước. Remember in a desire realm, okay, you bind people with desires, okay, cột chân người ta lại với những cái tham muốn, desire for feeling good, okay, mình thấy ta sung sướng. All right, that is why these people are greedy. Thầy cô mà, the monks and nuns are greedy. That's why they cannot get out. Thành họ bị kẹt cái tam thiền. They get stuck in third dhyana. Lifetime after lifetime. Đời kiếp làm một sư thôi. Kẹt cứng ở đó. Tại vì and they become monks and nuns for so many lifetimes. They rise the ranks and become elder monks and senior monks. Tại họ làm đời kiếp họ làm sư. Mà chỉ chuyên môn đi cầu cái sự kính phục học trò. They become monks and nuns. They're so attached to their students' admiration. So that's why they become elders and they cannot rise beyond it. Thành ra như cỡ như Thanh Từ, cỡ như Thích Nhất Hạnh là tam thiền. That's what happened to these two big monks who are almost dead now. Okay, I can reveal to you their third dhyanas. Thành ra có nhiều người theo vậy. That's why they have followers many lifetime. Mấy ông sư đó là họ trò theo họ đời kiếp rồi, chúng phải chơi đâu. Nó kẹt cứng một lũ với nhau. They all stuck right there. Okay,
you know, and I explained this to you to explain to you that it's very easy to get stuck on all these things. You make one mistake, you stuck and you don't know how to get out. Thầy nói cái rõ ràng cho quý vị biết á, là mấy cái sai lầm này người ta không biết, thành ta kẹt cứ đời kiếp hoài. They don't know about these pitfalls. That's why they stuck lifetime after lifetime after lifetime. Nó kẹt cứng như vậy. Alright? Yeah, they fool themselves. Họ cảm thấy là họ tự mãn. If this is the one thing you need to be careful about. If you feel satisfied with yourself, you're in big trouble. Cái vì nghĩ là mình cảm thấy cái lòng tự mãn đó là cái gì đang bị kẹt đó. You are stuck right there. You cannot be satisfied with yourself. Không nên nghĩ là mình đầy đủ sung sướng, thành công. Okay? It's deadly. You feel that you're so satisfied with yourself, cảm thấy mình tự mãn, you're in big trouble. Nguy hiểm, dễ sợ lắm. Okay? Yes. So, what is the best way to prepare ourselves not to be stuck in third dhyana? Would you say that it's a phase? Yeah, you say, okay, I got here, but I still need to get going. Tell me what to do to get going. Okay? Because it's very easy to get stuck. Mấy cái đứa tam thì nó dễ bị kẹt cái sợ. Third dhyana is very easy to get stuck. Dễ sợ. It's very, very easy. You Portuguese, you know, you're going to find out for yourself. You feel good, right? My life is so good. Yes, I feel good about what I do. Yeah. Be careful. Okay? You keep going because it's much better ahead. Cái tam thiền đó mình biết, mình thích khi bắt đầu mình thấy sung sướng mà cảm thấy because I would tell you bluntly, if in our environment, third dhyana is too many of you. It's too easy. Mình tới tam thiền nó dễ sợ lắm. It's so easy. It's nothing to it. Nó dễ sợ. And that's why in our environment, you guard against getting stuck by keeping going. You don't say I'm satisfied with my life. I have so much. Đừng có nghĩ là mình đầy đủ, mình tự mãn. Okay? Do not become satisfied yourself. There's so much more ahead. Nó còn nhiều cái nó tuyệt vời. So much more wonderful things. Okay, Bruno? When you first came, you first dhyana, now you're third dhyana, congratulations. You have your own followers. You go there and say, feel good meditating with me. They come back and say, how come I only feel good when I meditate with you? They follow you for life. They call me Bruno Guru. It's that simple. You can feel good by saying, feel good. It's a gift. You have that ability. All third dhyanas have that ability. Okay? Feel good when you're with me. That's how you get a husband. Got it? Go to third dhyana. You want a husband? Go to third dhyana. Feel good when you're with me. I'm teaching you all the tricks of the world. No need for harmony, e-harmony, and all those websites, and Tinder, and all those things. Okay? Nghe không? Này chỉ cái vì những bí mật hay lắm. Muốn có chồng hả? Muốn có vợ hả? Ở bên cạnh nó là sướng đi em. Là nó mê mình thì chết nữa. Isn't it scary? We have that ability. Don't abuse it, okay? If you abuse it, you'll be stuck. Cái vị lạm dụng cái này, cái vị sẽ bị kẹt cứng rồi. I'll teach you those things so that I think you're better than that. Yeah.
You much better than that. Quý vị trình độ cao hơn nhiều. Okay? It's very simple. You want to impress people? Hey, feel good. Of course, you have to be at least third dhyana. Okay. Careful. You feel good about yourself, don't you? Yeah, you feel good. I have no idea how my life has been so much better. Yeah. That's it. My life's so much better than before. Be careful, okay? That's a sign right there. I'm so happy, I'm so content. You have to remind yourself, there's a lot more around the curve. Phải nhắc cho nhớ chuyện đó. Ai còn nói cuộc sống của tôi bây giờ nó lên hương dễ sợ lắm. Cái đó là cái kẹt đó. Okay? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì không? These are the pitfalls that no teacher tells you. Only my master says so. Ngài Thiền Hoa mới giảng những cái chuyện này, không ai giảng hết á. No one. Yes. Làm sao mà biết mình tam thiền? Tam thiền thường khi mà tới tam thiền cảm thấy sung sướng, thích lắm. Cuộc đời có lý dễ sợ lắm. Có cái thích thú mà cuộc sống nó có thú vị lắm. Okay? Có cái thú vị. Cuộc đời sau tự nhiên thấy có lên hương dễ sợ lắm. Okay, anyone else? Yes? You see, I'm telling you these tricks because it's very easy for you to get people to support you. Especially monks and nuns. Nói cái này, quý vị biết cái người sư nó dễ mà dù đệ tử vậy, Phật tử vậy. Okay? There are plenty of people who have money. Người ta có tiền. And the joy that these third dhyanas can give these people is not something they can experience, they have experienced before. Và cái người tam thiền mà ta ban cái phước lạc này đó, cái sung sướng này cho người ta đó, là những cái người giàu này chứ người ta có không được. That is why the third dhyanas have a lot of rich followers. Thành cái người tam thiền có nhiều Phật tử giàu như vậy đó. Okay? Như gặp những đứa như Paul này, thảy nó cục xương là nó mê ngay lập tức à. Okay? Tham vui mà, thấy không? Đâu thảy cục xương là thích thí mồ, là chạy theo hồi, đòi hồi. Ai cũng vậy á. Thành ra con biết, thành ra những cái người mà có tam thiền rồi đệ tử họ nhiều lắm vì vậy đó. Họ cứ thảy xương tụi nó chạy theo hồi à. I'm telling you that so that the third dhyanas, if you are in a position of third dhyanas and you happen to want to become a guru or monk, you have no problem getting support for yourself. Những cái người đó
biết bao nhiêu người ủng hộ, dễ lắm. It's very easy. Rich people crave for good feeling. Cái người giàu đó, ta tham cái thuận sung sướng. Rồi mình cho nó một cái là nó tới tin mà ngày. You give it to them, they believe you and support you. Oh yeah. Oh yeah. Okay. Similarly, you know, you want to entrap someone. You know, marry me and I make you feel good the rest of your life. You cannot go anywhere else. Isn't that cool? It's called stability in marriage. And nói cái gì? This is why we do all these things. You think we're that stupid? No. Nhưng tôi có cái dùng ý của tôi chứ cái việc nghĩ tưởng tượng bây giờ mình muốn chồng mình nó mê mình, vợ mình nó mê mình, dễ sao? Yeah. Too easy. Now the problem is that why would you want to marry the one person only? Khổ, mình làm được rồi, tại sao mình cưới người làm gì? 10 bồ nó lợi hơn gì? It's better have 10 girlfriends who are rich, no? The boys like it. Yes? If that happens in third dhyana, does it also happen for higher levels? So it's more dangerous. We become more dangerous. Hỏi câu hỏi. The question is, if you happen at third dhyana. Third dhyana is the first level you can begin to give them. Meaning higher levels too. Meaning you cannot compete against me for a woman. Got it? Huh? That's why best defense is keep improving. Nghe có hiểu không? Nghĩa là tam thiền là cái trình độ đầu tiên mà cái vị có thể cho cái sung sướng này. You can actually make people feel good. Feel good. Yeah. Feel good. Huh? He says, you keep on talking, giving people, making them feel good, but I've been watching you only make people suffer. Bởi cái chùa mình nó nhỏ, nó nghèo như vậy. That's why my temple is so small and so poor. Mà phải nhớ rằng nếu như tam thiền là bắt đầu làm được thì tứ thiền làm được còn giỏi hơn nữa, ngũ định nó còn cao hơn nữa, lục định nó còn cao hơn nữa. Thì cái việc sắp cạnh tranh rồi. How can you compete? Huh? You think you want to stay at third dhyana when your competing nun is at fourth dhyana? You lose all your disciples. Nó dùng cái mặt của mẹ, cái đứa nó tam thiền, cô kia tứ thiền, nó dùng cái mèo đó là đệ tử mất hết. You lose all your disciples. Okay? They feel better over there. Đúng không? Mình qua chùa kia mình thấy sung sướng hơn. Đúng không? Thằng ông tăng mà Thái Lan đó là ông dở, ông cho mấy cái đồ ngoài. Còn mà người có vỏ dở vỏ ra nó chạy theo mê tít thọ lò. Okay, isn't that cool? Now you know the secret. Now you become a monk anywhere you feel like. You go to Russia, have your own temple. Qua bên Nga có cái chùa dễ dàng. It's so easy to have a temple. Dễ sợ lắm. Không có sợ thiếu thốn. You never have to worry about lacking food to eat, money to spend. Never. Anyone interested? It's very nice profession. Job security, I'm telling you. Nên phải cho cái vì cái sự an toàn của cái nghề nghiệp đó. Là mình tới tham thiền trở lên, mình làm sư, làm ni là dễ dàng, dễ sợ lắm. Easy to get support. So easy.
Okay? My students are all wide awake. Học trò thấy ai cũng mở thao láo. How come you never taught me this? All right? Because third dhyana is very easy to feel satisfied. Cái tam thiền nó có cái khoái lạc mà họ chưa có. Until they get the third dhyana, you never felt that good before. Yes? Tới khi mình trước tới tam thiền, nhập vào tam thiền cái sướng nó là vậy rồi mình chưa có. Okay? And that is why it's very easy to get stuck, bởi vì dễ kẹt dễ sợ lắm. Okay? If you know how to get out, I've seen too many people in third dhyana, and I told them, you've been third dhyana for a long, long time. He says, I don't know how to get out. Cái tụi ngoại đạo gặp biết bao nhiêu đứa nó bị như vậy, thầy nói tôi biết ông kẹt cái chỗ này lâu rồi. Ông nói không có cách nào thoát ra nổi đâu. Okay. All right. Then you go to fourth dhyana. And from third to fourth is very difficult. Tam thiền tứ thiền nó khó because of the attachment to the good feeling. Tại vì cái cảm giác khoái lạc đó, quý vị tham cái đó, you attach to it. That's why it's so difficult to go from third to fourth. Tam tới tứ thiền nó khó vì vậy đó. Ai cũng mê cái sướng đó. Yes. The Chinese character, usually they use the other one, the last one, Ji. This one is different, it's same meaning. What? Usually they use another Chinese character meaning the land, Ji. The what? 희생이라고 해요, Ji. The last Chinese character. Ding. Ding is just dhyana. Doesn't mean. But then usually they use another word. Chan, yeah. Doesn't matter. D. Yeah. D. It's the same thing. Don't worry about names. Tên nó chả quan trọng gì lắm. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Và thầy đang hỏi là những người mà mình ở gần những người mà tam thiền á, có phải là mình hưởng cái khí của ta hay sao? Tại sao mình cảm thấy sướng? No, they have to give it to you. It's conscious, it's intentional. Cái đó là cố ý cho người ta cái sướng đó. Người ta hưởng được. I taught you the process already. All you have to do is say, I want you to feel good. That's all it takes. Nó có cái sức, nó có cái khả năng làm như vậy. Khởi ý mới được. Nó không có tự động. It's not automatic. You have to say, I want you to feel good. Okay? It's addictive. That feeling is very addictive. Cái cảm giác nó dễ chấp trước, dễ sợ lắm. Okay, it's a very nice feeling. You cannot get from external things, from a car, from clothing, from food. Cái cảm giác đó nó không thể có bằng cái mặc cái áo hoặc ăn cái đồ ăn hoặc là được người ta khen này nọ, nó không được. Nó từ ở trong ra, from inside. Okay? It's cool. I mean, this is why we practice chant, because you experience these things. Mình có cái vì có những cái cảm giác này nó thiệt sự. It's real. All right? And finally, the fourth dhyana is when you renounce finer thoughts. Third dhyana, you have coarse thoughts that come to an end. Third dhyana, coarse thoughts, and fourth dhyana is finer thoughts will terminate. Sơ thiền, lý do, this is why when you reach third dhyana, it feels good because your coarse thoughts come to an end.
It's your thinking that torment you. Quý vị nhớ cái tam thiền nó cảm thấy sướng là tại vì những cái tư tưởng thô đó nó ngừng lại. Cái bây giờ khi mới hiểu những tư tưởng á, nó tạo cái khổ cho quý vị. Right there is a proof for you that it's your thoughts that make you suffer. Hiểu rồi không? And yet everyone wants to think. Bởi ai cũng thích, right Billy? Right? Like to think. Don't you like to think? Think and think and think and think until the hair becomes white. Suy nghĩ quá tóc nó bạc. Yes? Okay. And then you drop the final thoughts, and then you get to fourth dhyana. Nó quý vị bỏ những cái tư tưởng nó vi tế hơn một tí thì tới được cái tứ thiền. Okay. Once you get the fourth dhyana, you have your chance of progress a lot better. Tới tứ thiền nó dễ bị kẹt. Whereas third dhyana, people are stuck there lifetime after lifetime. Cái người kẹt ở tam thiền, cái kẹt đời đời kiếp kiếp, nó dễ kẹt vậy. So it's very easy to get stuck there. Too easy. It's scary. Biết sợ. Yes. Well, coarse thoughts are like thoughts of I don't know. Coarse thoughts. I don't know what coarse thoughts are. Cái tư tưởng thô là gì? Giận, trả thù. You upset and you want to revenge. You want to make them pay. Those are coarse thoughts. Thô dễ sợ. Whereas what are the final thoughts? Cái tư tưởng vi tế sao? I will kill you later. Cái tư tưởng thô là mình đòi giết nó. Còn cái tư tưởng vi tế nó là ta giết từ từ, mày từ từ mày coi tao sẽ giết mày cho coi. Make sense? The same thought. Course is I want it right now. Subtle is that I want to make you suffer slowly before I kill you. That's finer thoughts. Much more refined. Okay. Cuộc đời đó, you see, you talking about people different stature. Cái người third dhyana, he said, oh, I feel good. Tam thiền nó mình nó thô, tôi cảm thấy sung sướng. Tứ thiền, he said, I feel good, but it's much more subtle. Tôi sung sướng, tôi nhẹ nhàng hơn. Feels lighter. Okay. Therefore, when I kill you lighter, slower. Okay. Does it help? Okay. Once you got to fourth dhyana, excuse me, tới tứ thiền, okay, you are top of the form realm. Tứ thiền là cái đỉnh của cái sắc giới. You are this. You are now at the peak right here. Thì tới cái này. You're at the peak. At the border between here and next. Ở cái ranh giới giữa cái sắc giới và vô sắc giới. And it's very difficult to get out to go from fourth to fifth. Tứ thiền tới ngũ định đó. Nó khó lắm. Because we are stuck in what is called the form cage. Tại vì cái quý vị biết á, cái người tứ thiền á, nó bị kẹt trong gọi là cái lồng của sắc lồng. Sơ lũng. Sơ lũng. Okay. Cage is lũng, sơ is form. Okay. You're stuck there because it's very, very difficult to get out. Nó khó thoát dễ sợ. Sắc giới là tứ thiền mới tới cái đỉnh rồi. Còn sắc giới.
Yeah, you have this, you confused by forms. Quý vị bị những cái sắc đó, nó làm quý vị mê muội. Okay. The nature of the form realm is that you're confused about forms. Cái sắc giới là cái nơi mà chúng ta bị những cái hình tướng đó, nó khiến mình bị mê muội. We are confused by forms. That's why we are stuck, imprisoned in the form cage. Vì vậy cái đó mới gọi là cái lồng của cái sắc. Vì vậy đó, những cái hình tướng nó cột chân mình lại. Okay, the king of the fourth Dhyana heaven is enamored with his own form. His form is exquisite. Hằng như cái ông vua của cái đỉnh của tứ thiền đó, ông có cái sắc tướng ông đẹp dễ sợ, đẹp. His form is incredibly beautiful. It's superior, so refined. That's why he's very attached to it. Thành rất là chấp trước. You see, each dhyana, okay, you have different levels. Mỗi cái thiền, trình độ thiền, sơ thiền, tứ thiền, first dhyana, fourth dhyana, okay, có trình độ mình có trình độ thấp tới cao. There's a range, there's stature within that, where you are low level versus you are the king level. There's the king of third dhyana, the king of second dhyana, the king of third dhyana, and the king of fourth dhyana. Okay, the king is the topmost. Ông vua của mỗi cái thiền đó là cái trình độ học cao nhất. In terms of dhyana, cái đỉnh nó cao nhất. Remember, the hierarchy in the real world, the spiritual world is your level of samadhi. Quý vị nhớ không? Có hai the two hierarchies. A hierarchy for worldly people, it's based on worldly things. Cái thế gian pháp này là nó dựa trên những cái đồ thế gian không. The position, the money, the power, the influence and so forth. Thế gian pháp từ quý vị cái giai cấp trong thế gian mình toàn là tiền bạc, vật chất này nọ, địa vị, quyền thế này nọ. You attach to external things. Whereas the spiritual hierarchy, ngược lại, cái giai cấp của cái linh thiêng đó, okay, nó là that's a real hierarchy in the universe. Cái này là cái giai cấp thực sự trong cái xã hội. Okay. This only applies to desire realm. Cái chỗ mà giai cấp mà vật chất đó chỉ trong cái dục giới thôi, only in the desire realm, okay? Whereas the spiritual hierarchy based on samadhi power is throughout the universe. Ngược lại, cái giai cấp mà linh thiêng á, dựa trên cái định lực á, nó khắp cả vũ trụ luôn. Alright? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. What is the characteristic of the Bodhyana, the person, when it reached there? What's their characteristic? It's not as content with himself. That's a big difference. That person is much lighter to be with. The third dhyana is so full themselves. Cái ông tam thiền đó, nó tự cao tự đại lắm. They feel good about themselves. That's why I say I'm superior. Okay. Cái ông tam thiền đó tự cao tự mãn, thành ra nó lộ cái bản ngã ra. Fourth dhyana is much lighter. He's not as full himself. Tứ thiền nó không có tự mãn như vậy, thành người nó nhẹ nhàng. They're much more pleasant to be with. Tới mấy người tứ thiền đó thấy nó thoải mái hơn. Third dhyana, you know, they fool themselves. Cái tụ tam thiền đó nó bản ngã nó lớn quá. They say I'm better, I'm superior, I'm you know, they're out to prove, they always try to prove themselves. They're better. Luôn luôn nghĩ là mình giỏi hơn người ta. Okay?
Son cái bậc vua chúa, and so they conquer territories, they have create their own domains, and nó chạy theo, nó xây từng cái thành xây lũy của nó xây cái thế giới của nó. So they out to build the world, they out to become president of America and the United States, and nó làm tổng thống, chạy làm tổng thống, làm vua. They want to become king because they want their own domain. Nó muốn cái thế giới của nó. And the followers are just happy to follow suit. Người tin tưởng họ theo chầu trực để mà hưởng được cái sướng đó. They are superior individuals. They can build their own sphere. Họ có thể xây được cái thế giới của họ. And they have the blessings. Họ có cái phước nữa. That's why they can do those things. Okay? They're not to be belittled. Okay? Họ không khinh thường họ được. Okay? I'll give you an example. Ví dụ, I see people can recognize. You can recognize người Việt Nam. Cái ông sư như Thích Nhất Hạnh với là Thích Tinh Từ đó, Tam Thiền thôi. Mà họ có một cái hệ thống nó giàu Ấn Độ như vậy. You see, the two Vietnamese monks are famous. Thích Nhất Hạnh. You remember, you know Thích Nhất Hạnh? You non-Vietnamese people? Okay? Thích Nhất Hạnh is very famous. He's second only to Dalai Lama in terms of recognition. Okay? Thích Nhất Hạnh đó, là Tam Thiền, he's only third Dhyana. And look at the following he has. Cái vị mới Tam Thiền mà thấy đệ tử nó đông dễ sợ không? His own disciples, his own followers, just third Dhyana. Cái thế giới như vậy đó. That's why you see the world is so competitive. Cái thế giới nó rất là cạnh tranh dễ sợ. You see? Third Dhyana coming here to our desire realm and take over our followers. Như vậy thấy không? Nó từ cái cõi sắc giới nó xuống đây, nó sanh xuống đây, nó giành giật cái người theo của nó với mình. You see that? Third Dhyana, he's the second most famous monk in Buddhism. Isn't that funny? Vì thế cái thằng thấp lè tè có Tam Thiền thôi mà nó nổi tiếng là hàng nhì của Phật giáo mình. Dễ sợ không? Meaning it has so many followers lifetime after lifetime. Nó xây biết bao nhiêu. Kiếp này tới nó kiếm một trò, kiếp sau kiếm thêm mớ khác, kiếp sau như these followers build lifetime after lifetime after lifetime. Anh bình thường là được, you cannot belittle these people. You know, they have their own followers, just like God has his own followers. Giống như Thượng Đế có người con chiên của ổng. Okay? Because he goes and gets more followers each lifetime. Mỗi cái kiếp mà kiếm thêm một người mới thêm nữa. Alright? If that's what you after, cái mình muốn cái đó thì cái đó dễ lắm. It's very easy to do. Yes. I don't know. If they fool themselves, it means that it's not very good. Particularly monks and nuns are supposed to be humble, not fool themselves. Okay? And the third Dhyana monks cannot help themselves. They feel so good. They say, I'm so superior, follow me. I'm superior, follow me. Cái người xuất gia là phải khiêm tốn. Cái pháp xuất gia là pháp người khiêm tốn. Cái tuổi Tam Thiền đó, nó tự mãn quá, nó nghĩ nó là giỏi, nó hơn người. Thành ra đi ngược lại. They don't know. Lifetime after lifetime they stuck. Đời kiếp nó kẹt như vậy đó. Nó phước quá đi. They're so blessed. Think about it. They're so blessed that they can have 100 temples. Cái phước nó giàu Ấn Độ, nó có cả 100 cái chùa đó. Nó bơ. Okay? Because they use your blessings for temples and followers. Cái phước đó nó để nó xài cái chùa, nó xài cái người ăn uống nữa nọ. You know? Chắc cái người giàu ta giấu cái của để ta tu, ta thành đạo. Whereas the richer people, they disguise it. They don't want to use it because then they use all
their hidden blessings to cultivate. Ở chỗ khác như vậy ở làm gì? Thành nó khổ lắm. That's why it's very difficult. You want to have followers, you keep have to pleasing them. Okay. Thành ra bây giờ cô gì đó, cô gì thân hương, không phải thân hương, giống thân hương vậy thôi. Cái cô gì đó, cô gì giống thân hương đó. Ta mới hiểu tại sao mà thầy không cho người ta sung sướng, cho thằng có khổ không? Tại vì cho khổ nó không tới nó đòi được, sung sướng nó đòi hoài à. And that's why she complained to me. She said, "How come I follow you all these years? You only give me grief. You never give me good feelings." I said, "Because if I give you good feelings, you keep on coming and ask for it. I give you grief. You don't come and ask me for grief." Đúng không? Thấy từ một lần tới gặp mặt thầy thấy khổ không là tới gặp ổng làm gì? Né cho nó yên thân cho rồi. Lợi hơn. All right. The problems with the form realm is that they're attached because of these newfound liberties. Cái sắc giới này họ có những cái thú vị, có những cái cảm giác sướng mà họ chưa bao giờ có, thành nó họ dễ kẹt. They're very easy to get stuck. Okay. To themselves. Từ mình làm kẹt. Yes. Time is up. Any final question? Thì giờ hết rồi. Ai muốn thắc mắc gì nữa không? Isn't that cool? This is the reality of our world. Cái thế gian mình, thế giới mình nó như vậy đó. Okay? There's some superior advantages and along with it some serious disadvantages. Cái thế giới mình, cái vì mà tu hành đàng hoàng nó có nhiều cái lợi dễ sợ lắm, cũng như có những cái hại nếu vì không có để ý. Yes. The Dalai Lama also 30? No, he's higher. But you see, he has the same problem as the other monks. Once you become famous, you have to protect your fame. Đà Lạt Ma là trình độ cao hơn cái ông Nhất Hạnh tí, nhưng đều cao hơn nhiều. Nhưng đều á là cái khổ là cái ông này á, vào cái thế kẹt rồi là tại vì ông nổi tiếng, thành bây giờ ông chạy theo ông bảo vệ cái danh tiếng của ông. He's attached his fame now. He says now his old age. Ví dụ, how do you know he's attached his fame? His old age now he says the Chinese government is trying to poison me. Ông nói là bây giờ chính phủ Tàu đó là đầu độc tôi. Ông sư đầu độc thì mình về với Phật sớm, tội gì đâu mà sợ. If you get poisoned, you go back to see the Buddha sooner. What are you afraid of? Sợ cái gì? Right? You become the Dalai Lama, you afraid to die now, you afraid to be poisoned. Bây giờ mình làm Dalai Lama, mình sợ tao đầu độc mình thôi. Dalai Lama là đương nhiên phải bị đầu độc rồi. You Dalai Lama, you're supposed to be poisoned. Stop complaining, đừng có than. Who asked you to become a Dalai Lama? Ai bắt cái việc làm Dalai Lama đâu? Part of being a Dalai Lama is you're supposed to be poisoned. Dalai Lama là đương nhiên phải chấp nhận là người ta đầu độc mình. Okay? Stop complaining, đừng có than phiền. Okay? Monks are not supposed to complain. Sư đừng có than phiền. Okay? It's okay to complain about what? Ông sư có quyền than về chuyện gì? Poverty, nghèo. Okay? Hunger, đói. Not because from fasting, không phải đói là tại vì tuyệt thực mà.
Okay, that's the things that monks are supposed to complain about. Otherwise, you should not complain about anything else. Ngoài ra đừng có than gì hết đó. Yes. What? You want to say something, say it loudly so people can hear. Huh? Okay. But don't complain. People, don't believe me. Đừng có than người ta không tin tôi. No one loves me, không ai thương tôi. No one supports me, không ai bảo ủng hộ cho tôi. Stop complaining, đừng có than phiền. Okay. No, once people take advantage of me, người ta đã lợi dụng mình. Oh, jeez, please. Okay. All right. Good night, everyone. Cảm ơn quý vị. Ngoài nói tiếp nữa, từ từ chứ. You have to save some for tomorrow. They're complaining now. They said, today we're gonna cover 3 bullet points. Ngài nói có 3 hàng 2 tiếng, 1 tiếng rưỡi mà nói có 3 hàng thôi. Nó ít nhưng đều biết cái bí mật của vũ trụ để sau mình làm giàu hoặc là làm tổng thống. See, I may have spoken very, very little, but I gave you all the secrets how to become a famous monk, how to become a president, and so forth. Yeah. Have your own world. Xây cái thế giới của mình. Get married, get a husband, get a wife. Huh? Yeah.